Bạch Lộc đạt đến đỉnh cao danh vọng với 3 bộ phim truyền hình thống trị bảng xếp hạng cao nhất ở tuổi 30, một hình mẫu của sự chăm chỉ. Năm 2025 được định sẵn là một năm khắc sâu trong sự nghiệp diễn xuất của Bạch Lộc. Năm đó, 3 bộ phim truyền hình của cô được phát sóng liên tiếp, từ phim cổ trang đến phim giả tưởng đến phim trinh thám lịch sử, mỗi phim đều vững chắc giữ danh hiệu vua phim truyền hình. Năm đó, nụ cười rạng rỡ của cô trên các chương trình giải trí đã tạo ra vô số meme lan truyền trên mạng, khiến cư dân mạng nói đùa rằng cô ấy đến Running Man chỉ để tạo meme. Năm đó, ở tuổi 30, cô nhận được hợp đồng quảng cáo của Lý Ninh và đứng đầu danh sách các nữ nghệ sĩ có giá trị thương mại cao nhất, trong khi các đồng nghiệp của cô vẫn đang lo lắng về việc chuyển sang các vai diễn chính thống. Bạch Lộc đã để cho tác phẩm của mình tự nói lên tất cả 3 bộ phim, 3 vai diễn hoàn toàn khác nhau, 3 lần đạt được tỷ lệ người xem cao ngất ngưỡng. Có người gọi cô là nữ anh hùng được chọn trong phim tình cảm cổ trang, nhưng với Bắc Phương, cô đã chứng minh mình còn hơn thế nữa. Vào tháng 3 năm 2025, bộ phim truyền hình Giờ Vàng, Bắc Phương được phát sóng trên CCTV1 và vai diễn Hạ Phong Hoa của Bạch Lược đã chinh phục vô số khán giả. Cô gái tóc ngắn, da ngăm đen, niềng răng trông giống như một nhân vật trong phim truyền hình cổ trang Trung Quốc, hoàn toàn khác xa với hình tượng nữ anh hùng thanh thoát tựa như tiên nữ trong các phim cổ trang. Biên kịch Triệu Đông Lăng đã miêu tả màn trình diễn đột phá của cô là phá vỡ hình tượng. Để vào vai diễn này, Bạch Lược đã cắt ngắn mái tóc dài của mình, nhuộm da và dành 3 tháng để hòa mình vào cuộc sống trên những con phố cổ dọc theo đại kênh. Dáng đi mạnh mẽ, vung tay uyển chuyển cùng những ánh nhìn lén lút khi cô thầm yêu từng chi tiết đã thổi hồn vào nhân vật Hoa Tử. Cuối cùng, Sao Nó Tuốt Sao đạt rating CVB 3,615%, trở thành bộ phim truyền hình Giờ Vàng có rating cao thứ 2 trên CCTV1 trong gần 3 năm. Một tháng sau, Sao White Moon and Brahmastar Sao Ra Mát và Bạch Lộc đã chuyển đổi một cách liền mạch sang vai Bai Dua, một cô gái phàm trần tìm kiếm sự bất tử. Cảnh cõng công chúa bằng một tay của cô với Ao Rui Peng đã gây sốt trên mạng. Tiếp theo đó vào tháng 6, bộ phim Sao Lin Chiang Xiên Sao Ra Mát mang đến một khía cạnh đánh giá mới cho khả năng diễn xuất của Bạch Lộc. Cô vào vai hai nhân vật, Lee Trinh Duệ, một người làm việc bất tử, u sầu, và Hua Ruiue, một tiên nhân lạnh lùng và độc đoán. Trong cảnh miêu tả nỗi đau mất con, cô không dùng đến những tiếng khóc lớn hay những màn diễn xuất kịch tính. Thay vào đó, cô đã truyền tải một cách chính xác nỗi tuyệt vọng thông qua ánh mắt vô hồn, đôi môi run rẩy và những tiếng nức nở thầm lặng. Cảnh khóc kéo dài 7 phút không lời thoại, chỉ dựa vào biểu cảm khuôn mặt đã khiến người xem rơi nước mắt ngay cả khi màn hình im lặng. Đạo diễn Quách Hao hết lời khen ngợi khả năng đồng cảm cực kỳ mạnh mẽ của cô, nói rằng cô ấy không cần phải than khóc, chỉ riêng nhịp thở và những cơn run cơ của cô ấy đã gợi lên cảm giác đau đớn về thể xác cho khán giả. Bộ phim này trở thành phim truyền hình giả tưởng đầu tiên của Iki vượt qua 10.000 lượt xem, đưa Bạch Lưu trở thành nữ diễn viên chính duy nhất trên nền tảng này có 2 bộ phim đạt được thành tích này. Vào tháng 10 cùng năm, 3 tác phẩm của cô nhận được đề cử cho giải Thiên Thần Vàng tại Liên hoan truyền hình Trung Quốc Mỹ, một thành tích hiếm hoi đối với các diễn viên sinh năm 1990. Nhưng năm 2025 của Bạch Lưu không chỉ toàn hoa hồng và lời khen ngợi. Sao huyền thoại Bạch Nguyệt Sao mở màn với rating 5.8 trên Douban, bị chỉ trích vì cốt truyện sáo rỗng và thiếu ăn ý giữa các diễn viên chính. Bộ phim Sao Lin Chiang Xiên Sao, dù thu hút hơn 10.000 lượt xem, vẫn bị cáo buộc là thổi phồng lượt xem trên nền tảng Douban. Điểm số 6 điểm của nó khó có thể xứng đáng với danh tiếng bom tấn. Những lời chỉ trích như nhăn mặt suốt, lời thoại không rõ ràng và diễn xuất nhìn chằm chằm không ngừng xuất hiện, thậm chí còn có tin đồn rằng các nhà quảng cáo đã bỏ rơi Sao Lin Chiang Xiên Sao vào giai đoạn cuối, dẫn đến thua lỗ hoàn toàn khoản đầu tư 1,3 tỷ nhân dân tệ. Nhưng phản ứng của Bạch Lộc rất kiểu Bạch Lộc, không giải thích, chỉ diễn xuất. Trong một cuộc phỏng vấn, cô nói, mỗi vai diễn đều nên thể hiện sự tiến bộ. Thực tế cho thấy, từ Cui Si trong Sao Châu Sung Jugu Sao đến Lee Su trong Sao Chang Duê Jin Minh Sao, từ Chiang Xuân Ninh trong Sao Ninh An Du Meng Sao đến Lee Trinh Duê trong Sao Lin Chiang Xiên Sao, cô ấy quả thực đã từng bước vượt qua giới hạn của bản thân. Ngoài phim truyền hình, Bạch Lộc còn có một chiến trường khác vào năm 2025, Keep Running, cứ tiếp tục. Tam giác sắt của cô với Fan Cheng Kheng và Wang Hedi được khán giả ca ngợi là cột sống của các chương trình giải trí Trung Quốc. Tập đặc biệt ở Tây An đạt đỉnh điểm 2,8% lượng người xem trực tiếp, mức cao nhất trong 3 năm của chương trình, với tỷ lệ người xem từ 18 đến 24 tuổi tăng từ 45% lên 62%. Chiếc áo khoác đỏ phồng và kiểu tóc Tết của cô trở thành biểu tượng của các meme chế giễu, và tiếng cười truyền nhiễm của cô được biên tập thành các video ngắn, dễ dàng vượt qua 500 triệu lượt xem. Đối mặt với những lời trêu chọc của người hâm mộ rằng cô chỉ đến Keep Running để tạo meme, cô không những không tức giận mà còn nói đùa trên Weibo, vì tôi đã ướt rồi nên tôi cứ để mình ướt sũng luôn vậy. Trước khi Keep Running phát sóng, cô có 15,8 triệu người hâm mộ,
Sau đêm chung kết con số này đã tăng lên 17,319 triệu. Những học sinh tiểu học sinh sau năm 2010, những người lớn lên cùng các meme của cô đã trở thành những fan nhí trung thành nhất của cô. Xét về giá trị thương mại, Bạch Lộc cũng đã đạt đến đỉnh cao. Ngày 5 tháng 3 năm 2026, Li Ninh chính thức công bố cô là đại sứ thương hiệu, đánh dấu đại sứ nữ đầu tiên của Li Ninh trong lĩnh vực giải trí. Thương hiệu này không chỉ đánh giá cao sự nổi tiếng của cô mà còn cả quá trình phát triển của cô, phá vỡ định kiến và vượt qua chính mình, điều phù hợp với tinh thần của thương hiệu. Khoảng 82% người hâm mộ của cô là nữ, và 67% nằm trong độ tuổi từ 16 đến 30, trùng khớp cao với nhóm khách hàng nữ cốt lõi trong lĩnh vực thể thao. Dữ liệu xác nhận sức hút thương mại của cô đứng đầu trong số các nghệ sĩ nữ trong bảng xếp hạng giá trị thương mại của sách trắng giải trí Weibo năm 2025, thứ hai trong bảng xếp hạng dữ liệu của N Group và có quảng cáo trong cả 7 bộ phim truyền hình mà cô đóng vai chính. Riêng bộ phim Lin Chi Anh Xiên của cô đã có 109 quảng cáo, biến cô trở thành nguồn tin cậy cho thương hiệu. Ngày 23 tháng 9 năm 2025, Bạch Lộc đã đón sinh nhật lần thứ 30. Trong một cuộc phỏng vấn, cô đã chia sẻ về sự thay đổi trong suy nghĩ của mình, hãy thuận theo tự nhiên và chấp nhận mọi chuyện xảy ra. Cô gái từng không ngừng theo đuổi mọi vai diễn giờ đây đã bắt đầu chậm lại. Hiện tại, việc quay phim Bí ẩn cung điện đường đã hoàn tất và phim Mốt lệ cũng đã bắt đầu quay. Cô tiết lộ rằng sẽ giảm bớt sự tham gia vào các phim cổ trang và thử sức với những đề tài thực tế hơn trong tương lai, thậm chí còn lên kế hoạch hợp tác với Daylight Entertainment trong một bộ phim trinh thám. Từ người mẫu đến nữ hoàng rating, từ một diễn viên không chuyên đến được CCTV công nhận, Bạch Lộc đã tự tạo dựng con đường riêng của mình trong 8 năm. Năm 2025 sẽ là năm bận rộn và rực rỡ nhất trên con đường này. 3 bộ phim, 3 vai diễn đột phá, 3 thành tích xuất sắc, những tranh cãi trong quá khứ cuối cùng đã trở thành huy hiệu danh dự trong sự nghiệp của cô. Ở tuổi 30, Bạch Lộc vẫn đang tiếp tục chạy và phía sau cô là vô số khán giả luôn đồng hành cùng cô. Ai mà ngờ một nữ nghệ sĩ nổi tiếng lại có thể thay đổi cuộc đời mình trên một chương trình truyền hình thực tế, không phải bằng tài nấu nướng, mà bằng việc dỗ dành trẻ em và bày tỏ mong muốn chân thành được kết hôn. Mới đây, tập thứ 2 của chương trình Dear In 2026 đã lên sóng và khách mời Bạch Lộc đã gặp rắc rối ngay khi vừa xuất hiện trong bếp. Trong đoạn phim, cô ấy tỏ ra lúng túng khi đối mặt với một bó rau muống, động tác vụng về và chậm chạp khi nhặt rau, thậm chí còn không có cơ hội thể hiện bằng việc rửa bát. Phần bình luận trực tiếp lập tức bùng nổ với hàng loạt những lời lẽ như chẳng bao giờ động tay động chân, cô gái nhà giàu hư hỏng và không có khả năng tự chăm sóc bản thân, nhắm vào cô. Đây gần như là một mô típ quen thuộc trong các chương trình truyền hình thực tế về lối sống. Hiện nay, các nữ ngôi sao phải đóng vai trò như những người giúp việc toàn thời gian, nếu không họ sẽ bị gán mác là kiêu căng và giả tạo. Nhưng lần này, kịch bản không diễn ra như mong đợi. Lời chỉ trích không kéo dài lâu trước khi khán giả nhận ra rằng họ có thể đã chỉ trích nhầm người. Bạch Lộc, người ban đầu bị coi là khó gần, đã bộc lộ một khả năng khác, thậm chí còn hiếm có hơn. Trong các tập tiếp theo, khi đứa bé trong quán trọ đột nhiên khóc không ngừng, và những người lớn thì lúng túng, Bạch Lộc tự nhiên ngồi xổm xuống và dỗ dành đứa bé bằng giọng nói nhẹ nhàng và những lời dỗ dành kiên nhẫn. Lúc đó, cô không hề tỏ ra là người nổi tiếng, mà chỉ thể hiện sự dịu dàng tự nhiên của một người phụ nữ. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là sự khắc nghiệt của cô ấy với chính bản thân mình. Trong quá trình ghi hình chương trình, chứng thấp khớp cũ của Bạch Lộc tái phát và rõ ràng là cô ấy không được khỏe, nhưng cô ấy không lợi dụng cơ hội này để than vãn hay tìm kiếm sự thương hại. Cô ấy chỉ đơn giản là âm thầm chịu đựng nỗi đau và tiếp tục làm việc. Sự kiên cường này, không hề cố gắng để thu hút lòng thương hại, lại cảm động hơn cả sự siêng năng có chủ đích. Cô ấy cũng làm một số việc ngoài khuôn khổ, ví dụ thức trắng đêm để hoàn thành một bức tranh ghép hình phức tạp làm quà tặng cho nhà trọ với những lời nhắn nhủ ấm áp, và bí mật bỏ tiền túi ra để chuẩn bị một bữa trưa thịnh soạn cho cả nhóm sau một ngày dài làm việc. Sau khi những chi tiết này được ghi lại trên máy quay, dư luận bắt đầu thay đổi một cách tinh tế. Điều thực sự đẩy cuộc thảo luận lên đến đỉnh điểm là một cuộc trò chuyện tâm sự thâu đêm. Năm 2026, Bạch Lỗ, 32 tuổi, đã thẳng thắn chia sẻ về hôn nhân trên một chương trình truyền hình. Cô công khai tiết lộ rằng mình đã chọn được bài hát sẽ được phát trong đám cưới, một bài hát mang ý nghĩa đặc biệt đối với cô. Khi được hỏi liệu cô có muốn kết hôn hay không, cô đã trả lời rất trực tiếp, tôi muốn kết hôn. Việc thể hiện rõ ràng mong muốn kết hôn trước ống kính như vậy là vô cùng táo bạo và chân thành. Trong giới giải trí Trung Quốc, cô không hề thụ động chờ đợi, thay vào đó cô rõ ràng đang lên kế hoạch cho những giai đoạn cuộc đời mình, và sự rõ ràng thực tế này đã gây được tiếng vang với nhiều khán giả. Trong khi đó, phản ứng của người bạn cũ Wang Hedi ngồi đối diện cô lại trở thành tâm điểm chú ý. Nghe Bạch Lộc kể, Wang Hedi thoạt đầu hơi ngạc nhiên, rồi nở hai nụ cười gượng gạo.
Anh không gặng hỏi hay thúc ép cô trả lời mà khéo léo xử lý chủ đề khá riêng tư bằng một lời nhận xét đầy trí tuệ. Anh ấy mỉm cười và nói, tôi sẽ chơi bài hát này cho bạn nghe trong đám cưới của bạn. Câu nói này không chỉ thể hiện lời chúc chân thành mà còn khéo léo giữ cho cuộc trò chuyện tập trung vào tình bạn và sự hỗ trợ, tránh sự tò mò quá mức. Cư dân mạng khen ngợi đó là ngọt ngào mà vẫn biết chừng mực. Thực tế, cả hai đã quen biết nhau 5 năm kể từ khi cùng làm việc trong chương trình Love Game. Từ việc Wang Hedy nhận ra Bạch Lộc đang cải trang chỉ trong tích tắc cho đến những lời trêu chọc và sự quan tâm lẫn nhau hàng ngày, những tương tác tự nhiên trong cuộc gặp gỡ thân mật này đã khiến tình bạn của họ trở nên chân thật và ấm áp. Wang Hedy thường vô thức nhắc nhở Bạch Lộc, người bị thấp khớp, không nên chạm vào nước lạnh và lặng lẽ nấu cho cô ấy một bát mì sau khi cô ấy bận rộn. Những chi tiết này đã trở thành những phần được khán giả bàn tán với sự thích thú. Sau khi chương trình phát sóng, các cuộc thảo luận về Bạch Lộc nhanh chóng chuyển từ việc liệu cô ấy có thể hái rau giỏi hay không sang những phẩm chất nào quan trọng hơn. Những khán giả ban đầu chỉ trích cô ấy đã nhận ra rằng trong xã hội nhỏ bé của quán trọ, một nơi đòi hỏi lòng hiếu khách chân thành và khả năng xử lý các mối quan hệ phức tạp, khả năng ổn định cảm xúc của cả nhóm, an ủi người khác và tránh gây rắc rối khi đối mặt với khó khăn cá nhân quan trọng hơn nhiều so với việc khéo léo hái một bó rau muống. Cô ấy có thể không phải là một người quản gia giỏi, nhưng sự đồng cảm, trách nhiệm và trung thực mà cô ấy thể hiện đại diện cho một hình thức quyền lực mềm, mạnh mẽ khác. Là một chương trình tập kỹ, nhịp độ chậm, sức hấp dẫn cốt lõi của Dear In nằm ở việc lược bỏ kịch bản dàn dựng và tập trung vào những chi tiết trong các tương tác đời thường. Trải nghiệm của Bạch Lộc giống như một thí nghiệm xã hội thu nhỏ khi công chúng đã quen với việc đánh giá phụ nữ, đặc biệt là các nữ nghệ sĩ theo tiêu chuẩn hoàn hảo toàn diện. Liệu một người không quá hoàn hảo nhưng chân thực và tràn đầy sức sống có thể được chấp nhận? Câu trả lời dường như đang dần hé lộ. Khán giả bắt đầu suy ngẫm, liệu chúng ta muốn thấy một con rối được huấn luyện tỉ mỉ, hoàn hảo, hay chúng ta sẵn sàng chấp nhận một người thật, vụng về, dễ bị tổn thương nhưng cũng tốt bụng và kiên cường? Sự thay đổi quan điểm của công chúng về Bạch Lộc không phải vì sau đó cô ấy học được cách hái rau, mà vì mọi người nhìn thấu vẻ bề ngoài, không biết hái rau, để thấy được con người chân thật và cảm động bên trong cô ấy. Cuộc tranh cãi này, bắt đầu từ nhà bếp, cuối cùng đã kết thúc một cách lặng lẽ với sự đồng cảm sâu sắc nhất giữa con người.